Chào mừng các bạn đã đến với MMA Talk Hub. Tôi là Phương Đoạt, General Manager của Infinity Việt Nam. Đồng hành cùng với tôi hôm nay có bạn Hào đến từ DPoint. Xin chào chị Phương, cũng như là chào tất cả khán giả của MMA Talk Hub. Thì Hào là đồng sáng lập cũng như là giám đốc kinh doanh của DPoint, một cái nền tảng về chuyên sâu về loyalty. Vừa rồi chị cũng có tham gia với một guest speaker trong chương trình MMA Talk Hub về Customer Data Platform và Customer Journey. Thì hôm nay cũng rất là vui vì là mời được Hào tham dự vào cái Talk Hub lần này và chia sẻ về Loyalty Customer. Thì Hào có thể kể thêm cho khán giả về DPoint của mình là một giải pháp như thế nào được không? Thì DPoint là một nền tảng chuyên sâu về công cụ hỗ trợ cũng như là tư vấn về các chương trình loyalty. Thì tụi em bắt đầu là một startup thì start trong giai đoạn Covid, tức là cũng 2021. Rất challenging ha. Đúng ạ. Nhưng mà cái thời điểm đó thì tụi em lại nhận ra là cái nhu cầu về loyalty rất là nhiều. Tại vì sao? Tại vì không có ai ra đường được hết. Và mọi người gắn kết với nhau thì gắn kết với nhau bằng những cái nền tảng về truyền thông digital. Thì rất nhiều các doanh nghiệp người ta không có database, người ta không hề có một cái tương tác nào với khách hàng, tại vì đa số tất cả các tương tác đều là offline. Thì họ bị thiếu công cụ, họ lại cũng bị thiếu một cái know-how về vấn đề là làm sao để giữ chân khách hàng. Khi mà Covid ập tới thì lúc mà hết Covid ấy là gần như là reset game, khách hàng là thay đổi hành vi rất là nhiều, khách hàng lại thay đổi những cái thói quen, khách hàng cũng thay đổi những cái thương hiệu quen thuộc. Thì lúc đó thì cái bài toán đặt ra là làm sao giữ chân được khách hàng, làm sao để có thể là kéo khách hàng lại. Đó là một cái đầu bài mà rất là nhiều doanh nghiệp đặt cho tụi em, nên tụi em cũng hy vọng là có thể giúp được nhiều doanh nghiệp trong cái vấn đề là về loyalty chẳng hạn. Tại vì cái này em nghĩ là chắc là mọi người cũng biết, tức là trước đây thì Việt Nam mình á thì cái chương trình loyalty cũng không có phổ biến lắm, chỉ có những doanh nghiệp rất lớn mới có. Nhưng mà tụi em muốn là hầu như là tất cả doanh nghiệp cả lớn cả nhỏ đều focus vào lĩnh vực là làm sao chăm sóc khách hàng được tốt nhất, cũng như là làm sao có những cái hậu mãi, làm sao có thể là kéo chân được khách hàng. Thì cái đó chính là mục tiêu của tụi em. Chị bắt được cái keywords vừa rồi mà em vừa có nói đó là hành vi. Thì trong một cái khảo sát của McKinsey thực hiện vào tháng 8 2022 về hành vi của người tiêu dùng ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, thì trong đó chị catch được một cái information rất là thú vị, đó là người Việt Nam, tới 90% người tiêu dùng Việt Nam thay đổi cái nhãn hiệu hoặc là cái cửa hàng của mình, trong khi là người tiêu dùng ở Nhật Bản thì chỉ có 27%, hoặc là Hàn Quốc thì chỉ có 55%. Thì theo Hào thì đâu là cái lý do mà hành vi của người tiêu dùng Việt Nam chúng ta lại hay thế vậy? Cái này là cái sự thật mà em nghĩ là nó cũng tương đối không vui cho các doanh nghiệp, mà đặc biệt là những doanh nghiệp mang tính chất là B2C. Thì nếu mà 90% các khách hàng mà trong vòng 3 tháng vừa qua họ thay đổi các thương hiệu thì chứng tỏ là họ không trung thành. Cụ thể là như thế, đúng không ạ? Thì cái nguyên nhân sâu xa á, nó sẽ có, đối với tụi em thì em nghĩ là em cũng tiếp xúc đủ nhiều để có thể thấy được là thứ nhất là cái cạnh tranh ở Việt Nam nó rất là gay gắt. Thì bình thường á, nếu mà mọi người đi nước ngoài mọi người thấy cả con phố có một quán cà phê còn ở đây á, cứ đi 10 mét là có một quán cà phê. Cái sự cạnh tranh nó cực kỳ khủng khiếp, đúng không ạ? Cái thứ hai nữa là cái hành vi của khách hàng từ trước đến nay á, là cái mong muốn của khách hàng là đúng giống như là hành vi là thượng đế vậy á. Tức là sao? Tức là họ quen được nuông chiều rồi. Họ cũng không muốn là ok tôi phải gói gọn vào trong một cái thương hiệu nào cả, tôi muốn explore. Và cái cuối cùng nữa là trending. Tại vì hiện nay á, là đa số là mọi người là đều chơi những cái mạng xã hội, đúng không ạ? Mạng xã hội spread thông tin rất là nhanh. Để có trend nọ trend kia thì mọi người sẽ rất là đu trend. Kiểu như là mọi người thích là hôm nay có cái xu hướng này, ngày mai có xu hướng kia thì mọi người sẽ thử. Và mọi người khi mà họ thử rồi á thì gần như là họ có thể là đâu đó họ sẽ quên đi cái thương hiệu mà mình đã gắn bó trước đây. Thì thường là sẽ có 3 cái nguyên nhân lớn như thế. Hiểu. Tiếp luôn cái nguyên nhân mà Hào vừa mới chia sẻ thì nó có khi nào thuộc về văn hóa không? Khi mà văn hóa của Việt Nam chúng ta luôn là buôn có hội bán có phường. Em nghĩ là một phần thôi ạ. Tại vì văn hóa của Việt Nam thì cũng tương đồng với lại một số văn hóa Á Đông. Tức là hiện nay cái mà tụi em thăm dò cái thị trường Việt Nam rất là giống với thị trường Trung Quốc. Nhưng mà mọi người nếu mà trong cái báo cáo mọi người sẽ thấy là Trung Quốc là cái chỉ số đó nó cũng tương đối thấp, nó không có cao như Việt Nam, nó không phải là 90%, chỉ khoảng 60 mấy 70% thôi. Và trước đây theo em hiểu là Trung Quốc cũng đã có thời gian là cao như thế, nhưng mà từ từ họ sẽ kéo cái chỉ số đó xuống.
Như vậy. Và thậm chí là những cái nước như Hàn Quốc, như Nhật Bản là còn thấp nữa. Hàn Quốc chỉ có 50 mấy, Nhật Bản chỉ có 20 mấy thôi. Thì là em nghĩ là từ từ chúng ta cũng sẽ đi đến một cái gọi là cái đích như thế, để có thể là khách hàng họ có thể gắn bó với thương hiệu như vậy. Vậy thì với cái sự thay đổi trong hành vi của người tiêu dùng Việt Nam nhanh như thế, thì các doanh nghiệp Việt Nam theo em thách thức cũng như là họ phải đối mặt với cái thực trạng đó như thế nào? Thì hiện nay á, nếu mà mọi người thấy á, là cái chỉ số cao như thế thì giờ có hai cách. Thông thường á, cách thứ nhất là buông xuôi. Bây giờ mình đã thấy khó rồi thì thôi bỏ luôn hả? Bỏ luôn, mình sẽ đi theo trend. Tức là rất là nhiều doanh nghiệp tức là họ bảo là thôi tôi khỏi cần giám sát khách hàng. Bây giờ khách hàng họ thích đu trend thì tôi đu trend với khách hàng luôn. Hiểu. Khách hàng mà có ví dụ có một số những xu hướng mới chẳng hạn là tôi sẽ ra món mới, tôi sẽ cố gắng tôi sẽ tiếp thị cái món mới đó. Chị thấy cái này rất nhiều luôn. Đúng không? Nhưng mà có xu hướng thứ hai là chỉ số này nó cao, chúng ta phải tìm cách chúng ta kéo lại. Tại vì chỉ khi kéo lại thì nó mới gọi là kinh doanh bền vững. Tại vì đu trend thì không thể nào mà doanh nghiệp lúc nào cũng đu cái trend cả. Là như thế thì đu trend cũng là một phần thôi. Thì em nghĩ là cái xu hướng thứ hai đang là cái xu hướng nó chiếm ưu thế hơn. Và em quan sát thấy là nếu mà mọi người tại thời điểm này cuối năm 2023 thì mọi người thấy là rất nhiều doanh nghiệp đang launching hoặc là revamp lại cái chương trình loyalty. Thì em nghĩ đó là một cái cách tiếp cận phù hợp đối với lại cái vấn đề là làm sao để có thể là cứu vãn cái chỉ số này từ 90 xuống còn thậm chí là xuống còn 70 80 là đã rất là tốt rồi, đúng không ạ? Thì cái cách thứ hai á, thì em thấy là mọi người đang làm và đang làm rất là tốt. Thì em thấy là em có thể hỗ trợ được một số doanh nghiệp họ đang có những cái chuyển biến khá là tích cực. Cái đu trend em thấy nhiều nhất là ở ngành F&B. Nhưng mà một số khách hàng của em ở ngành F&B á, họ không đu trend nhưng mà cái tỷ lệ quay lại cũng như là một số những cái tỷ lệ khách hàng thân thiết của họ đang tăng khá là nhiều. Tò mò của em kể cho chị một vài ví dụ luôn đi. Có một hiệu cà phê mà tụi em đang hân hạnh được phục vụ á, thì lúc đầu á, thì họ không có đo lường cái chỉ số nào hết. Tức là bản thân họ thì khách hàng họ khi mà họ quay lại á, họ không có lưu lại số điện thoại, họ cũng không có lưu lại contact. Nên bây giờ làm sao để đo được cái tần suất quay lại của khách hàng, tại vì họ đâu có ghi nhận thông tin của khách hàng nữa, đúng không ạ? Ngoài ra là những cái chỉ số liên quan đến việc là làm sao để biết được là cái tỷ trọng giữa việc khách hàng thân thiết và khách hàng không thân thiết, khách hàng tới một lần và khách hàng tới nhiều lần như thế nào, thì họ không có. Nhưng mà tụi em khi mà bắt đầu cái dự án đó từ tháng 8 á, thì em bắt đầu thấy là tỷ lệ khách hàng thân thiết của họ đâu đó nó rơi vào khoảng cỡ 10% thôi. Tức là mỗi ngày có 100 khách hàng thì chỉ có 10 khách hàng là ngày trong tuần đó họ quay lại, còn lại là 90% là gần như là họ không quay lại, nó giống y chang như cái này. Đó. Thì hết tháng 8 tụi em làm một cái gọi là một cái chương trình loyalty cũng như là tụi em bắt đầu ghi nhận thông tin. Đến tháng 9, tháng 10, tháng 11 và đến nay là tháng 12 thì em thấy cái tỷ lệ bắt đầu quay lại đó nó đã bắt đầu nó tăng. Tức là lúc đầu là 10% nữa, bây giờ đang lên là khoảng cỡ 18-19% rồi. Hiểu. Như thế. Thì cái đầu tiên là mình phải đo lường được trước đã. Tức là nếu không có data, không có biết được tần suất cụ thể như thế nào thì làm sao mà mình biết được là mình cần phải làm cái gì, đúng không ạ? Thì đầu tiên là như thế, xong rồi sau đó thì tụi em sẽ có tư vấn những cái ví dụ như là với tệp này thì nên khuyến mãi như thế nào, nên chạy một cái chương trình như thế nào để người ta quay lại. Thì từ từ á, thì chắc là không phải là đùng một cái từ 10% mà lên tới 8-90% thì rất là khó, nhưng mà từ 10% tụi em có thể cải thiện dần. Thì đến nay khoảng cỡ sau 4 tháng là lên khoảng 18%. Thì nghĩ đó là một cái tín hiệu rất là tích cực. Chị hỏi thêm nha về cái dự án này, bởi vì bản thân chị khi mà chị cũng là một người làm trong ngành digital thì chị thấy rất là thú vị á. Khi mà một nhãn hàng họ đang có cái pain point về làm sao họ giữ chân được khách hàng của họ, thì Deeppoint của mình tham gia vào, mình cung cấp các cái giải pháp. Vậy thì cái sự tích hợp giữa hệ thống của Deeppoint với cái hệ thống hiện tại, ví dụ như hệ thống CRM mà khách hàng đang có, thì cái sự tích hợp đó với kinh nghiệm của em thì nó nên là một sự phối hợp như thế nào cả hai system này? Em xin nhấn mạnh là cái chương trình loyalty á, nó là marketing concept và marketing. Tức là cái đó là thuộc dạng gọi là một cái business logic chứ không phải là một cái hệ thống. Đúng không ạ? Tức là mọi người có thể hình dung là một cái chương trình loyalty có thể chạy hoàn toàn thủ công cũng được nữa, có thể chạy trên Excel cũng được, đúng không ạ? Miễn sao là mình có đủ cái công cụ để mình có thể vận hành cái hệ thống như thế. Thì á, cái tool Deeppoint á, nó chỉ là làm sao để có thể là hỗ trợ được tối đa cho một doanh nghiệp có thể là vận hành một cái chương trình đó làm sao cho nó hiệu quả nhất, cho nó smooth nhất, cho nó gọi là optimize nhất. Thì nếu mà chỉ có CRM á, thì em không rõ, tại vì hiện nay trên thị trường rất là nhiều các loại CRM, mỗi CRM thì có tính năng khác nhau. Nhưng mà cái mà thông thường mà tụi em làm á, là tụi em sẽ tư vấn coi là họ muốn cái gì trong cái chương trình loyalty, họ muốn một cái scheme như thế nào, họ muốn là
giả sử như là có một số doanh nghiệp là họ làm cái chương trình cashback, hay là một cái chương trình là cho phép nạp tiền trước và trả sau chẳng hạn, hoặc là một số những cái chương trình tier, tức là vàng bạc đồng, ví dụ như là theo một cái tỷ suất về mặt doanh thu nhất định thì họ sẽ được lên hạng và có những quyền lợi. Thì những cái đấy á là những cái mà cái tool loyalty nó sẽ cung cấp. Vậy thì làm sao CRM nó có cái tính năng đó không? Hay là CRM nó có những tính năng gì, thì tụi em phải ngồi phân tích là họ đang sử dụng cái CRM này và họ đang mong muốn là có một cái logic về mặt loyalty như thế này. Vậy thì hệ thống CRM có đáp ứng được hay không? Nếu hệ thống CRM không đáp ứng được thì Deploy sẽ bổ sung cái gì vào hệ thống CRM để có thể là chạy được một cái chương trình đó nó hiệu quả. Hiểu. CRM họ đâu có tính năng, ví dụ không có tính năng nạp tiền thì không có tính năng quản lý được cái balance của từng khách hàng, và cũng không có tính năng là cấn trừ tiền, cũng không có tính năng là đổi từ điểm ra quà thì là tụi em sẽ bổ sung cái tính năng đó vào CRM. Rồi giả sử như là CRM không có những cái tính năng liên quan đến phân tích, không có những cái tính năng liên quan đến segment thì tụi em sẽ bổ sung những cái tính năng đó vào CRM. Thì mỗi khách hàng á, thì thông thường nó sẽ có những cái cách thức để tích hợp với CRM khác nhau tùy vào cái nhu cầu. Nhưng mà đa số tụi em á, thì tụi em thấy là khách hàng B2C thì hầu như không có CRM. Có thể là họ sẽ có CDP đấy, họ sẽ có cái gọi là cái tool để có thể là vận hành CDP, nhưng mà CRM thì họ ít. Vậy nên là tụi em hay nói là Deploy cũng đóng vai trò gần giống như là một cái B2C CRM cho khách hàng. Vậy thì Deploy của mình đang có rất là nhiều module để mà tích hợp cũng như là enable cho khách hàng về cái phần là loyalty customer, đúng không? Thì qua những cái module đó, với thị trường là ở Việt Nam, em thấy consumer ở Việt Nam được trigger nhất là ở cái module nào? Hiện nay á là cái module về loyalty của tụi em á là module đang được sử dụng tương đối nhiều. Thì loyalty nó sẽ có rất là nhiều các loại loyalty khác nhau. Hồi nãy em nói á là cashback cũng là một dạng loyalty, đúng không? Đó, rồi những cái tier vàng bạc đồng cũng là loyalty, hoặc là paid membership, tức là trả tiền một lần cho một cái hạn nào đó, xong rồi có thể hưởng cái ưu đãi chẳng hạn. Thì là tụi em đang dùng cái module đó để có thể tư vấn cho khách hàng. Tùy cái hình thức khách hàng khác nhau thì sẽ có những cái module khác nhau. Ví dụ một cái đơn vị làm về làm đẹp, hoặc là những cái đơn vị làm về cắt tóc nam chẳng hạn, hoặc là chăm sóc gọi là sức khỏe cho nam, thì là họ sẽ có những cái module liên quan đến việc là tôi phải làm một cái paid membership, họ phải trả tiền trước một phần, xong rồi sau đó thì với cái quyền lợi ưu đãi như thế, mỗi tháng tôi sẽ cung cấp cho họ những cái voucher, cung cấp cho họ những cái gói miễn phí gì đó theo từng tháng. Thì cái đó là cái mỗi ngành là như vậy. Còn ví dụ ngành cà phê đi, thì ngành cà phê á, thì mọi người chắc cũng hay tham chiếu đến là cái chương trình loyalty của Starbucks. Thì là cái chương trình loyalty của Starbucks là chương trình nạp tiền trước, đúng không ạ? Nạp tiền trước xong rồi sẽ dùng cái tiền đó để cấn trừ vào trong cái mỗi lần giao dịch. Thì họ vận hành cái đó rất là hay ở chỗ là làm sao để cho khách hàng có động lực để nạp tiền trước. Thì mọi người sẽ thấy là cứ năm nào á, là Starbucks cũng có tới cái mùa này nè, là cũng sẽ có nạp tiền khoảng cỡ bao nhiêu tiền đó thì sẽ được tặng một cái món quà là một cái cuốn sổ rất là đẹp, cực kỳ đẹp luôn. Thì ở bình thường là mua khoảng cỡ 20 mấy 30 đô á, nhưng mà chỉ cần nạp khoảng cỡ 100 đô là có thể là lấy được cái cuốn sổ đó rồi. Thì cái đó cũng là cái hình thức mà họ có thể là vận hành để họ có thể là khuyến khích khách hàng nạp trước. Như thế thì em nghĩ là mỗi doanh nghiệp có những cái technique khác nhau. Và cái module hiện nay của tụi em là cái module về mặt gọi là flexible trong cái loyalty engine á, là cái sử dụng nhiều nhất. Cái Starbucks rất là hay ha, có nhiều người họ nói là số tiền mà Starbucks đang giữ của trên toàn thế giới còn lớn hơn cả ngân hàng quốc dân Mỹ luôn mà. Mấy tỷ đô. Yes. Em không là chắc mấy trăm đô. Chị tiếp nối thêm, tại vì cái chủ đề này hay quá. Khi mà mình đo về loyalty customer đi, thì theo em cái chỉ số nào là cái chỉ số quan trọng nhất để mình đánh giá là một cái chương trình đó nó hiệu quả? Hiện nay tụi em chia ra ba nhóm chỉ số, nhưng mà chắc là mỗi nhóm thì chắc có một số những cái chỉ số đại diện thôi. Thì nếu mà nói về RFM á, tức là những cái liên quan đến RFM thì chắc là trong chương trình rồi có các anh đi trước thì anh đã giới thiệu rất là nhiều về cái mô hình này rồi. Thì đầu tiên là retention, đúng không ạ? Thì retention thì cái chỉ số quan trọng nhất đối với retention đó chính là tần suất quay lại. Họ quay lại một tháng một lần, hay một quý một lần, hay một tuần một lần. Cái chỉ số đó mình phải đo lường bằng được, tại vì cái đó nó rất là quan trọng. Ví dụ như là một quán cà phê đi, thì cái chỉ số cái tần suất quay lại mong muốn là gì? Thông thường là một tuần, đúng không ạ? Nhưng mà nếu mà một cái hãng thời trang thì cái chỉ số quay lại mong muốn là gì? Không thể nào mỗi tháng người ta phải mua đó, thì cái chỉ số có thể là hàng quý. Thì mỗi doanh nghiệp có một cái chỉ số retention khác nhau, nhưng mà mình phải có xác định được là như thế nào là tốt. Như thế nào là tốt thì cái chỉ số về retention là cái gọi là
tụi em hay gọi là RR retention rate 30, 60, 90 hoặc là 7 gì đó, tức là tụi em sẽ có những cái đo lường, ví dụ là RR7 tức là tỷ số cái tần suất quay lại trong 7 ngày, tần suất quay lại trong 30 ngày, tần suất quay lại trong 90 ngày. Đó là như thế, thì cái đó là cái mà đầu tiên là về retention. Cái thứ hai á, liên quan đến việc gọi là monetary đi, tức là những cái liên quan đến tiền bạc. Tức là sao? Tức là họ có mua nhiều hơn bình thường hay không? Volume of purchase đúng không? Đúng rồi, dạ. Thì là một cái lifetime value của khách hàng là ước lượng trong một năm là khoảng cỡ bao nhiêu. Vậy thì trong một năm đó họ có mua nhiều hơn năm trước hay không? Một tháng đó họ có mua nhiều hơn tháng trước hay không? Thì cái đó là cái mà em nghĩ là cần phải đo lường. Ví dụ một cái lifetime value, nhưng mà mình có thể chia nhỏ nó thành là không phải là theo năm, có thể là theo tháng hoặc theo quý. Thì có thể thấy được là một khách hàng cái gọi là cái volume của họ mua có khá hơn hay không. Thì không phải nhất thiết lúc nào khách hàng cũng phải gia tăng cái chỉ số đấy. Tại vì ví dụ em uống cà phê mà không thể nào bắt em là em tần suất em quay lại ví dụ hàng tuần rồi, nhưng mà không thể nào bắt em là em phải mua cà phê với giá cao hơn gì đó. Nhưng mà vẫn có thể ở đâu đó có những cái cách thức để có thể là thay vì họ mua cà phê thì họ mua thêm cho cái người bạn của họ nữa, hoặc là họ mua cà phê cho cả một group, hoặc là mua cho một cái department của công ty. Nó cũng là một cách để có thể là gia tăng cái volume. Thì tụi em cũng vẫn sẽ có những cái chỉ số như thế để đánh giá, nhưng mà phải segment ra được là tệp nào sẽ là phù hợp để có thể mình upsell, tệp nào thì họ khá là resistant trong cái vấn đề là không có upsell được. Như thế. Thực ra là còn một số những chỉ số nữa mình có thể đánh giá được, ví dụ chỉ số hài lòng của khách hàng. Thì cái chỉ số hài lòng này á, thì là thông thường là các doanh nghiệp ở Việt Nam hầu như là quên, không có đo lường, họ chỉ đo lường về mặt tiền nong thôi, họ chỉ đo lường về mặt tần suất thôi, nhưng mà còn cái hài lòng khách hàng như thế nào thì ít đo. Nhưng mà với tụi em thì tụi em khuyến nghị là nên đo. Tại vì á, đo thì sẽ thấy được là mình lũng ở đâu trong cái quy trình chăm sóc khách hàng của mình. Ví dụ họ bảo là tôi rất là thích món này nhưng mà hôm nay sao tự nhiên nó mặn quá, nó chua quá chẳng hạn, là những cái mà cơ bản là có thể là dùng cái đó để có thể là enhance được cái quy trình. Hay là có thể lũng một cái quy trình nào đó trong vấn đề vận hành về bếp chẳng hạn, hoặc là một cái gì đó liên quan đến việc là pha không có đều tay chẳng hạn. Thì là những cái đó là những cái mà một cái người chủ doanh nghiệp hoặc người quản lý người ta cũng ít khi nào biết. Đó thì là cái feedback đó rất là quan trọng. Thì em nghĩ là những cái chỉ số đó là những chỉ số rất là quan trọng để có thể là vận hành một cái chương trình nó hiệu quả. Nói về hài lòng đi, thì bên Dpoint của mình sẽ đo lường nó bằng cách tiếp cận khách hàng như thế nào? Mình có thông qua một cái third party để mà mình hỏi họ, hay là mình có contact trực tiếp với họ để mình hỏi không? Hiện nay thì đa số các khách hàng của em á, là khi mà họ mua hàng á thì là sẽ nhận được một cái thông báo là tích lũy điểm hoặc tích lũy cashback, đúng không ạ? Thì song song với lại cái thông báo đấy thì sẽ được có một cái thông báo là bạn đánh giá như thế nào về cái đơn hàng vừa rồi. Tức là một thông báo nhưng mà nó sẽ cover khá là nhiều các cái yếu tố. Thứ nhất là cái yếu tố mình thông báo cho khách hàng về cái quyền lợi của họ được sau khi họ mua hàng. Cái thứ hai nữa là yêu cầu họ là có thể là để lại feedback cho tôi đi. Thì nếu mà để lại feedback thì có thể là họ sẽ được thêm một số điểm tương đối nhỏ thôi, nhưng mà cũng là một cách để có thể là khuyến khích họ là feedback lại. Là như thế. Rồi ngoài ra là trong cái quá trình sử dụng dịch vụ á, thì bất kỳ lúc nào họ cũng có thể là feedback về vấn đề về dịch vụ ở trên những cái trang mà tụi em cung cấp. Ví dụ như là thường là em khi mà làm chương trình loyalty là phải có cái channel để tương tác giữa khách hàng và thương hiệu. Thì những cái channel đó cũng là channel mà tương tác trực tiếp với chương trình loyalty, để đầu tiên là phải xác định được khách hàng, biết được là họ đang cần cái gì, xong rồi sau đó là họ cần cái gì, support những cái gì thì là tụi em đều có thể cung cấp được. Chị tò mò thêm một cái ngành hàng này nha, là ngành hàng beverage. Ngành hàng về beverage thì sẽ không có cửa hàng, đúng không? Ví dụ như là các nhãn hàng như là Pepsi, hoặc là các nhãn hàng như là beer chẳng hạn đi, thì họ sẽ không có cửa hàng. Thì với những ngành hàng như vậy thì em sẽ activate cái chương trình loyalty customer như thế nào? Hiện nay thì với những cái ngành hàng mà họ lại không có control được cái gọi là distribution, không có control được cái kênh gọi là B2C, mà họ chỉ là thông qua kênh phân phối thôi, thì tụi em đang có hai hướng để tiếp cận. Thì cái hướng thứ nhất á, là cái hướng mà chắc cũng lâu đời nhưng mà cũng khá là hiệu quả, đó là tụi em sẽ có những cái định danh unique code trên từng sản phẩm. Sắp tới thì chắc là sẽ có những cái hãng sữa, hãng nước ngọt, hãng bia, thì trên từng sản phẩm, có thể là trên từng cái nắp chai bia hoặc là trên từng chai sữa sẽ có những cái đoạn mã để mọi người có thể là khi mọi người tiêu dùng cái đấy ấy, là mọi người có thể tích được điểm. Tức là cứ mỗi lần tiêu dùng một lon sữa, một lon bia, hoặc là có thể là tiêu dùng một cái đơn vị sản phẩm nào đó là có thể là tích được điểm. Cái này là cái mà đã có nhiều rồi.
và dựa trên cái đấy thì tụi em sẽ thu thập được thông tin khách hàng. Trước đây thì mọi người cứ thấy là bật nắp chai bia thì biết được là trúng hay không trúng, đúng không ạ? Tức là text to win chẳng hạn. Nhưng mà bây giờ thì nó sẽ nhanh gọn hơn. Ví dụ như là bật nắp một chai bia thì sẽ có một cái QR code, scan cái QR code đó sẽ trỏ về một cái chương trình. Và cái chương trình này một là quay số trúng thưởng. Nếu mà bạn không trúng thưởng thì bình thường vứt cái nắp đó luôn. Có thể là vẫn có thể dùng cái này để có thể tích lũy được. Ví dụ hôm nay bạn uống bao nhiêu chai chẳng hạn, thì là cứ mỗi một tuần thì có thể là có một cái phần thưởng khác nhau. Là cái đó là cái mà các cái nhãn hàng FMCG đang làm để có thể là control được cái chương trình khá là thân thiết. Cái đó là một, đó là QR code trên sản phẩm. Cái thứ hai á, mà làm nó tương đối dễ hơn, tại vì QR code trên sản phẩm nó sẽ đụng đến vấn đề về sản xuất nữa. Tại vì có rất là nhiều cái đơn vị họ đang gặp khó khăn cái vấn đề là làm sao tôi nhét được cái QR code đó vào trong từng cái chai bia, tại vì mỗi ngày tôi sản xuất cả triệu chai. Đúng rồi. Đấy, và làm như thế thì nó rất là mất nguồn lực trong vấn đề sản xuất. Thì một số nhãn hàng thì họ đang làm theo cái hướng nó cũng đơn giản hơn, nhưng mà nó lại không có một cái độ phủ lớn, tức là scan bill, tức là mọi người sẽ thấy được là mọi người đi các cái kênh siêu thị này, rồi các cái kênh mà liên quan đến là CVS, tức là convenience store á, thì các nhãn hàng họ bảo là bây giờ tôi sẽ tích điểm cho anh nếu như anh scan cái bill này, anh chụp cái bill này và anh submit lên trên cái trang đó, thì là miễn sao là trong cái bill đấy có cái sản phẩm của thương hiệu thì là sẽ được tích điểm, hoặc là được nhận một cái vòng quay gì đó. Thì cái này cũng khá là phổ biến hiện nay, và các cái nhãn FMCG cũng đang chạy cái kênh này rất là hiệu quả. Thì cái scan bill này á, nó không có độ phủ lớn, nhưng mà nó cũng activate được khách hàng, là tại vì tại cái thời điểm mà chạy những cái chương trình scan bill á, thì sẽ có một số bạn PG có thể là đứng ở quầy hoặc có thể support, thì có thể làm những cái chương trình này nó cũng tương đối hiệu quả. Tụi em cũng đã làm tương đối nhiều cái chương trình như thế này rồi, và cũng có một cái lượng khá là lớn khách hàng là tham gia cái chương trình như thế này. Thì scan bill thì nó lại hơi technical một chút, tức là phải đọc được cái bill. Đó thì là cái đoạn mã code đúng không? Dạ, cũng có nhiều vấn đề lắm chị. Ví dụ như là những cái bill mà nó dài, bình thường các chị đi siêu thị một lần trong một tuần ấy, thì vợ em thì hay bị vấn đề là trời ơi, cái bill dài quá, cái bill cố mát mà dài như cái sớ ấy, thì bây giờ phải làm sao thì có thể là chụp hết được. Thì tụi em cũng sẽ có những cái về mặt technical thì có thể là xử lý, thì áp dụng một số những công nghệ nó tương đối cao cấp một chút, ví dụ AI chẳng hạn. Rồi áp dụng một số những cái technique liên quan đến việc là bây giờ không cần phải scan bill nữa, giờ quay video nhỏ thôi, scan lướt qua cái bill là có thể là đọc được rồi. Là những cái mà tụi em đang develop và đang chạy khá là thành công. Đó. Thì với FMCG thì cơ bản em sum up lại là khoảng có hai cách. Thứ nhất là QR code trên sản phẩm. QR code trên sản phẩm thì áp dụng tương đối lớn, nhưng mà có những cái sản phẩm giá trị lớn thì mới nên làm cái đấy. Giá trị mà nhỏ quá chẳng hạn thì là nổi cái QR code đó không là tốn rất nhiều. Cách thứ hai là scan bill ở kênh bán. Trong quá trình phát triển sản phẩm thì Dpoint cũng như là bản thân Hào đã có những cái chiến lược hay là có những cái sự chuẩn bị như thế nào để đáp ứng được với cái sự thay đổi của hành vi của người tiêu dùng trong tương lai không bạn? Dạ, thì thông thường á, hành vi người tiêu dùng là cái mà không có ai dự báo trước được hết. Sẽ rất là khó trong vấn đề là mình sẽ đón đầu được cái gì. Thì nếu mà không đón đầu được thì mình phải adapt. Thì tụi em có một cái gọi là tụi em liên kết với lại rất là nhiều cái đơn vị trong và ngoài nước để có thể là study được cái hành vi người tiêu dùng. Và bản thân tụi em á, là làm với mỗi khách hàng á, là đều rất là khuyến khích khách hàng là phải ghi nhận được thông tin về cái hành vi của khách hàng nó thay đổi như thế nào, thì từ đó ra được cái chiến lược adapt. Thì hiện nay á, là tụi em đang có hai cái engine để có thể làm được cái điều đó. Cái thứ nhất á, là tụi em có bản thân Dpoint là cũng có nhúng một cái CDP nhỏ trong đó, là có thể là understand được cái hành vi, cái behavior data của khách hàng. Từ cái behavior data đó thì tụi em sẽ adjust bằng một số những cái technique khác nhau. Thì mình phải có được cái behavior đã, mình phân tích được là cái behavior nó như thế nào. Xong rồi cái thứ hai á, là để đáp ứng được cái behavior đó thì cái hệ thống nên xây dựng như thế nào để đáp ứng được. Tới cái khúc xây dựng á, thì tụi em lại liên kết với lại những cái bên ví dụ như là Loyalty Academy, hoặc là một số những cái trường đại học mà chuyên sâu về marketing, và một số những cái chuyên gia để bảo là bây giờ với hành vi như thế này thì doanh nghiệp nên thay đổi như thế nào để đáp ứng. Cái đó là về mặt logic, về mặt marketing trước. Xong rồi dựa trên cái logic về marketing á, thì tụi em mới chuyển hóa nó ra thành cái tính năng của hệ thống. Thì hiện nay là tụi em có liên kết với tương đối nhiều các cái đơn vị về mặt chuyên gia như thế, để tụi em có thể là understand được, và cuối cùng là tụi em đưa vào trong cái logic của hệ thống. Thì vẫn có, và phải làm rất là bài bản.
chứ cũng không phải là đang thấy khách hàng là bây giờ làm kênh Zalo thì giờ tôi làm kênh Zalo, đang thấy khách hàng là thích landing page là tôi làm landing page. Tại vì nó sẽ có những cái logic ở dưới, nó sẽ mang tính chất gọi là cái tính chất về cái tâm lý của khách hàng, cũng như là cái gọi là cái xu hướng như thế nào. Chị thấy khâm phục đấy, trong thời gian mùa dịch mà mình có thể nghĩ ra một cái concept về marketing, rồi cả một cái hệ thống technology bên dưới để support cho tới bây giờ mới khoảng từ 2 năm thôi, đúng không? Dạ. Thì thực ra cái loyalty marketing nó không mới. Chỉ có điều là nó không quá phổ biến ở Việt Nam. Yes. Bây giờ nếu mà ở Việt Nam mà muốn tìm kiếm cái gọi là chuyên gia về loyalty marketing á, là cũng khá là hiếm. Dạ. Vậy nên đó là tụi em cũng mong muốn là mang cái không phải chỉ là hệ thống, tụi em cũng mong muốn là mang cái cách thức chăm sóc khách hàng và cái loyalty này về Việt Nam để có thể là làm sao để phổ biến ra được nhiều nhất có thể. Thì không phải là chỉ là phổ biến mang tính chất gọi là thay vì chạy campaign gì đó thì là có một cái campaign mang tên là loyalty, không phải như thế, mà nó sẽ là một cái gì đó mà đội marketing cần phải tập trung, cần phải chạy một cách lâu dài để có thể là chăm sóc được khách hàng mình nó hiệu quả hơn. Như vậy. Với một chuyên gia đi, chị có thể gọi em như là một chuyên gia trong ngành về loyalty customer đi ha. Thì với những cái khách hàng mà họ đã có CRM nè, họ đã có CDP rồi, vậy thì họ có cần phải có thêm một đơn vị làm loyalty customer cho họ không? Hay là bản thân họ có thể activate được? Đầu tiên á, là CRM và CDP đó là những công cụ rất là hiệu quả rồi. Có một số đơn vị là họ chẳng cần phải có chương trình loyalty gì cả, họ vẫn có thể chạy những cái campaign mà đánh vào vấn đề là retention cho khách hàng. Tức là hiện nay có một cái concept mới là concept là informal loyalty program. Tức là một cái program nó không mang tính chất là official, nó chỉ là informal thôi. Tức là có thể là khoanh vùng khách hàng, có thể là đẩy ra những cái thông điệp chăm sóc khách hàng, nhưng mà không có tạo ra một cái chương trình loyalty và không có announce cái chương trình đó, không có một T&C, không có một cái term condition của chương trình đó. Chỉ là doanh nghiệp tự quản lý được những cái tệp khách hàng của mình theo những cái logic nhất định và chăm sóc họ theo cái tệp đó thôi. Thì là cái xu hướng đó là xu hướng mới. Nhưng mà để làm được điều đó thì cái mà em nghĩ là cần thiết là cần phải có data khách hàng. Thì data khách hàng có thể đến từ CRM, có thể đến từ CDP. Còn cái việc mà chăm sóc khách như thế nào thì cái đó nó sẽ phụ thuộc vào vấn đề là họ muốn cái gì. Họ muốn một cái tool có những cái tính năng như thế nào. Nếu mà CDP đã có những cái tính năng đó rồi, và hầu như là các CDP hiện nay trên thị trường là họ cũng có thể là họ bán kèm một số những cái module liên quan đến là automation, liên quan đến engagement. Thì có thể là nếu mà một cái chương trình loyalty đơn giản, họ có thể dùng luôn cái tool đấy, họ có thể dùng luôn cái tính năng về engagement đấy. Đó. Nhưng mà còn nếu mà họ cần một cái gì đó nó phức tạp hơn, nó chuyên sâu hơn về loyalty, thì em nghĩ là vẫn cần một cái hệ thống loyalty nó chuyên sâu một chút, để nó gọi là thường tại em bảo là cái tool nó phải vô đúng tay người dùng thì nó mới mang lại hiệu quả tốt nhất. Vậy thì cái gọi là cái tool của tụi em là tụi em thông thường em khuyến nghị là có một cái mindset về mặt loyalty rất là sâu thì có thể là ứng dụng nó sẽ hiệu quả. Còn nếu mà chỉ dùng để engagement thôi thì em nghĩ là chắc cũng chưa cần đến cái mức độ là loyalty như thế. Vậy thì vẫn phụ thuộc vào cái ngành hàng, cũng như phụ thuộc vào cái đối tượng khách hàng mà công ty đó đang phục vụ, và phụ thuộc cả tầm nhìn của người quản lý nữa, đúng không em? Đúng. Vậy thì để mà mình bắt đầu với một cái doanh nghiệp mà họ đang có cái dự định là muốn triển khai loyalty customer, thì về operation đi, thì em có những cái lời khuyên, hay là em có những cái tư vấn nào dành cho những doanh nghiệp như vậy? Thì loyalty nó sẽ có hai cái ngân sách để có thể là làm. Thứ nhất là cái ngân sách liên quan đến việc là vận hành, hai là ngân sách về quà tặng. Tại vì nếu mà không có chạy chương trình loyalty mà không có quà, không có gì hết thì gần như là khách hàng sẽ không có tham gia lắm đâu. Thì cái ngân sách mà về quà tặng nó cũng tương đối nó nhiều chứ không có đơn giản. Thì mọi người cứ hình dung là một cái khối lượng volume trading hoặc là mua hàng của khách hàng loyalty đi, thì thông thường là best practice sẽ là khoảng cỡ 5%. Cái tổng cái volume đấy thì sẽ là 5% đến 10% sẽ trở thành là cái chi phí về quà tặng. Nên là như vậy mình nên dành một cái khoản ngân sách như thế. Thì thông thường nếu mà khoản ngân sách như thế thì tới cuối năm một là khách hàng tự đổi, ví dụ như là ta tích lũy điểm đi, người ta đổi thành quà hoặc là ta dùng cashback thì nó sẽ redeem ra đó khoảng cỡ 6-70% trên cái reserve, cái budget như thế. Đó là chi phí về quà tặng. Chi phí thứ hai là chi phí về vận hành. Thì chi phí này nó cũng tương đối nhỏ rồi. Thông thường nó sẽ là
1 đến 2 người vận hành cái chương trình đó, nó sẽ tính vào cái gọi là cái chi phí về nhân sự của một cái chương trình. Thì một số đơn vị thì họ sẽ kiêm luôn, một số bạn marketing này nọ là sẽ kiêm luôn cái vấn đề là về vận hành chương trình loyalty. Thì chi phí nhỏ, cái chi phí mà trả cho hệ thống á, thì nó lại càng nhỏ nữa. Thì nếu mà mọi người cứ hình dung là hệ thống bây giờ thì nó cũng đặc biệt ở Việt Nam thì tương đối rẻ, nó chỉ chiếm đâu đó khoảng 0,1% cái tổng doanh thu, thì nó cũng khá là nhỏ so với cái gọi là cái giá trị nó mang lại. Thì hiện nay thì tụi em thống kê, đó là thống kê theo gọi là lâm sâm thôi, một cái số rồi, nhưng mà mỗi doanh nghiệp thì có thể là có một cái chi phí nó khác nhau, tùy vào cái cách thức họ vận hành. Ví dụ họ chạy nhiều campaign, họ chạy nhiều những cái gọi là cái chức năng của hệ thống thì có thể là chi phí cao hơn, nhưng mà nếu mà chỉ là basic thì nó rất là nhỏ. Như vậy. Em có thể chia sẻ thêm là những cái bài học mà em đã rút ra được trong quá trình là mình thiết lập cũng như là mình duy trì cái hệ thống khách hàng thân thiết không? Thì cái bài học đầu tiên á là đừng kỳ vọng nhiều quá trong những thời gian ngắn. Hiểu. Em thấy rất là nhiều các anh chị là kỳ vọng là một cái chương trình loyalty khi mà tôi implement nó, khi mà tôi chạy nó thì trong vòng 3 tháng là phải có kết quả rõ rệt chẳng hạn. Thì đối với em á, thì kết quả rõ rệt nó sẽ không nằm ở doanh thu, mà nó sẽ nằm ở cái hành vi. Giống như đợt hồi nãy em có nói á, là mọi người có thể hình dung là trước là chỉ có 10% khách quay lại, bây giờ là 18% khách quay lại. Nhưng mà 18% khách quay lại đó nó không tạo ra một cái significant difference về mặt doanh thu đâu. Tại vì á, đối với em á, 18% khách quay lại đấy thì tăng lên 8%. Thì thường tụi em sẽ có một cái gọi là cái đo lường 8% về số lượng khách hàng, nhưng mà không có nghĩa là tăng 8% về doanh thu đâu. Có thể là cũng như đó thôi, chứ cũng không có tăng quá nhiều. Thì cái đầu tiên là phải hiểu rõ cái kỳ vọng của mình như thế nào, là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là em nghĩ là nên có một cái mức độ hợp lý về mặt set up cái scheme. Tức là có rất là nhiều các anh chị á, là mọi người tính toán khá là nhiều với khách hàng. Tính toán ở đây á, là tính toán ví dụ như là tôi chiết khấu bao nhiêu thì tôi phải nhận lại được rất là nhiều. Đó, thì em nghĩ là mọi người có thể hình dung là chương trình khách hàng thân thiết như trước mắt á, là một cái chương trình mang tính chất là tri ân khách hàng trước. Tức là khách hàng thân thiết của tôi, họ có thể mua 100 đồng thì tôi có thể là tôi tặng lại họ 1-2 đồng, 5 đồng chẳng hạn. Thì trước mắt là như thế, tức là mọi người đừng có tính toán nhiều. Nó vấn đề là 1-2 đồng đó là tôi bỏ ra 1-2 đồng mà tôi phải kéo lại bao nhiêu đã. Trước mắt là tri ân khách hàng trước. Thì tri ân khách hàng đấy á, thì thông thường là sẽ giúp cho khách hàng họ có một cái ấn tượng tốt về thương hiệu trước, là như vậy. Và khi mà họ cân nhắc một cái sản phẩm thì họ có một cái top of mind là cái sản phẩm mà đã gọi là phục vụ họ tốt nhất, là như thế. Thì cái kỳ vọng đầu tiên á, là kỳ vọng về mặt gọi là doanh số thì nên xác lập một cái gọi là cái định mức phù hợp. Đó, và cũng không phải là mang tính chất gọi là tôi phải đầu tư 1 đồng tôi phải lấy lại 10 đồng thì là như vậy. Cái thứ hai nữa là cần phải có một cái sự gọi là em nghĩ là thông minh trong vấn đề set up cái scheme á. Hiện nay thì mọi người cứ nghĩ là tôi chiết khấu đến 10% chẳng hạn thì nó cao quá. Thì không phải là lúc nào cũng phải chiết khấu 10%. Tại vì có thể là đối với tụi em á, là tụi em có thể linh hoạt trong vấn đề là tụi em cung cấp những cái quà tặng mà có thể cũng có thương hiệu khác chẳng hạn. Tức là sao? Tức là thay vì là mình sẽ phải bỏ ra chi phí cho chính cái sản phẩm dịch vụ của mình, thì mình có thể là nhờ một số đơn vị khác cũng đang muốn là tiếp cận tới khách hàng của mình, họ sẽ tài trợ quà tặng cho bên mình. Partnership. Chính xác, đó là như thế. Và cái đó là cũng là những cái mà em nghĩ là tiết kiệm cái tiền gọi là cái tiền quà tặng rất là nhiều cho thương hiệu. Rồi cái cuối cùng là em nghĩ là cần phải có một cái gọi là cái nâng cao về kiến thức về chương trình loyalty một chút. Tại vì á, em nghĩ là mọi người hay hình dung là chương trình loyalty tức là một cái chương trình nó tự hành. Tức là bây giờ tôi không cần phải làm gì nhiều hết trơn á, cứ mỗi tháng tôi có báo cáo thôi. Còn khách hàng thì họ cứ mua thì họ tích điểm thì họ tự họ đổi quà xong họ tự động họ tới họ xài chẳng hạn. Tôi không cần phải tham gia vào trong cái quy trình đó để làm gì hết. Nhưng mà nó không đúng lắm. Tức là mình phải có những cái sự gọi là ghi nhận cái feedback của khách hàng, cũng như là vận hành cái chương trình đó coi là cái xu hướng là lên hay xuống, xu hướng của khách hàng có thích cái quà tặng mình thiết kế hay không, hay là những cái gọi là xu hướng ví dụ họ đang rời bỏ mình thì là sẽ action như thế nào. Tức là phải có một cái gọi là một cái theo dõi rất là sát sao trong vấn đề đó. Thì em nghĩ là cái đó là cái mà những cái lesson learn mà em nghĩ là rất là cần trong cái vấn đề là vận hành cái chương trình loyalty. Khá là thách thức đấy. Tại vì cái thách thức đầu tiên nó là kỳ vọng. Cái đó là cái đầu tiên. Kỳ vọng thì dĩ nhiên là khi một người mà họ bỏ chi phí ra để vận hành một cái dự án nào đấy thì luôn mong muốn cái return on investment nó đến nhanh nhất. Hiểu, chị hiểu cái pain point rồi ha. Extra thêm một câu hỏi em luôn ha, là
khi mà chúng ta vận hành chương trình loyalty, chúng ta có nên tách biệt với chương trình sales không? Tại vì bây giờ chúng ta thấy được là các khách hàng kích off sale rất là nhiều. Tháng nào cũng qua double day. Rồi chưa kể có những cái mùa là festive cho ngành sale nữa. Thì em thấy là với những cái chương trình mà mình chạy loyalty, nó có nên đi đồng hành cùng với chương trình mình kick off sale không? Hay là mình nên tách nó ra? Hiện nay á, tụi em đang nói về Dpon trước đi ha. Tụi em đang có 2 cái engine. Cái engine đầu tiên, 3 cái engine chứ. Engine đầu tiên là loyalty. Engine thứ hai là engine về xử lý dữ liệu, về data, về CDP. Cái engine thứ ba là engagement, tức là đáp ứng những cái yêu cầu liên quan đến việc là chạy những cái campaign và những cái campaign liên quan đến sale. Thì cái sale với lại cái gọi là loyalty á, nó là bổ trợ cho nhau. Tức là em thì em rất là support cho vấn đề là sale trên cái tệp khách loyalty là cái sale hiệu quả nhất, đúng không ạ? Thì những cái mà exclusive sale, những cái private sale này nọ á, mà cho khách loyalty á, là ruột của mình đó. Dạ đúng, là nó rất là hiệu quả. Thì cái tệp khách bình thường thì ông nói, nhưng mà cái tệp khách loyalty cũng có cái đợt sale đó nữa, và cái đợt sale đó có thể là mình sẽ có những cái gì đó nó tương đối đặc biệt hơn cho khách hàng. Thì nó cũng vừa là, thứ nhất là cái dịp để sale nó mang tính chất là mùa vụ mà, nhưng mà cái thứ hai là cũng có một cái ấn tượng tốt cho cái khách loyalty, tức là tôi tự nhiên được đối đãi tốt hơn so với những ông kia. Bình thường sale là sale như đây, nhưng mà có thể là với cái tệp khách loyalty, đặc biệt là khách VIP chẳng hạn, thì lại có một cái chính sách nó hấp dẫn hơn và nó rất là gọi là secret deal á. Đó thì là cái đó là cái mà em nghĩ là khách hàng rất là thích, và gọi là có thể nó sẽ không phải là một cái gì đó nó quá là impact đến cái P&L, cái revenue, nhưng mà đối với em nó gây là cái ấn tượng rất là tốt với khách hàng. Vậy nên là em vẫn khuyến khích là nên có sale trong cái chương trình loyalty nữa, là rất là hiệu quả. Hiểu. Cảm ơn Hào rất là nhiều vì cái buổi chia sẻ với MMA Talk Hub ngày hôm nay. Chị tin là bản thân chị cũng như là khán giả nghe chương trình này cũng đã đón nhận được rất là nhiều những cái thông tin hữu ích để mình có thể có sự chuẩn bị cho một cái chương trình Loyalty Customer mà bao lâu nay ấp ủ chưa dám thực hiện, thì bây giờ có thể là mạnh dạn thực hiện hơn, hoặc là có thể tìm đối tác để mà cùng thực hiện chung. Xin cảm ơn Hào rất nhiều. Chị và cảm ơn chương trình.